chào tất cả anh em đã đến với kênh YouTube Mọt Game nha. Em gái Mọt dạo này tự dưng đổi gu, giờ người ta chán tâm linh huyền bí rồi. Nên mấy ông yên tâm là tôi không kêu mấy anh Mọt kể chuyện ma hù mấy ông nữa đâu. Thôi thì giờ mình sẽ nghe chuyện quái vật xúc tu nhưng không có những hình ảnh bị làm mờ. Thay vào đó là máu me be bét, ăn tươi nuốt sống nhân loại các kiểu con đà điểu đi. Thì như mọi người đã biết, các thể loại quái vật trong điện ảnh lẫn trong các tựa game đều là: thứ nhất là có xuất xứ ngoài hành tinh, đến từ một cõi xa lạ trong vũ trụ, rồi bằng một cách thần kỳ nào đó của ông biên kịch nên nó lạc trôi đến xứ sở quả đất, rồi bắt đầu tàn sát lung tung. Thứ hai là sản phẩm nhân tạo, khi ra đời từ một cuộc thí nghiệm nào đó có hơi lỗi, lát nhẹ một tí nên xổng ra và rồi cũng bắt đầu đi tàn sát. Con quái vật mà chúng ta sẽ bàn về hôm nay nó đã đời hơn nhiều, khi mà vừa có xuất xứ ngoài hành tinh, vừa được con người thí nghiệm rồi xổng ra nhai không sót bạn nào. Ghê quá à, em gái Mọt không dám xem một mình đâu, thế nên là mời 500 anh em xem chung để sợ chung nha. Chúng ta cùng bắt đầu câu chuyện về con quái vật đáng sợ trong tựa game Carrion nào. Điên rồ và tài năng là hai cảm giác mà người ta không thể nào phủ nhận khi xem bộ phim về chủng quái vật ngoài hành tinh có khả năng đồng hóa tế bào của vật chủ do đạo diễn John Carpenter thực hiện vào năm 1982. Về cơ bản thì bộ phim The Thing lấy bối cảnh tại Nam Cực. Nơi này có đặt một trạm nghiên cứu của người Mỹ, và các bạn biết đó, những người mang quốc tịch Hoa Kỳ thường có khả năng hấp dẫn các sinh vật ngoài hành tinh một cách kỳ lạ mà không nơi nào trên thế giới này có thể sánh vai. Từ những câu chuyện xa xưa vui nhộn nhưng cũng không kém phần cảm động của E.T. cho đến các hình ảnh đã trở thành văn hóa đại chúng trong series Men in Black, tất cả đã chứng minh chỉ người Mỹ mới có khả năng giao tiếp với người ngoài hành tinh. The Thing là một tác phẩm kinh dị dựng tóc gáy, nhưng không vì thế mà nó nằm ngoài định luật trên. Trạm nghiên cứu Nam Cực vốn đang yên lành cho tới khi những nhà nghiên cứu người Mỹ phát hiện ra một loài sinh vật ngoài hành tinh đã rơi xuống trái đất và nằm im dưới lớp băng từ rất lâu. Những tưởng đây là một phát hiện vĩ đại về mặt sinh học, thế nhưng nó nhanh chóng biến trạm nghiên cứu thành địa ngục. Sinh vật ngoại lai này có khả năng ký sinh, sau đó đồng hóa tế bào của vật chủ và bắt chước mọi thứ từ hình dáng cho đến hành động nếu có đủ thời gian. Giờ đây, ngoài lũ quái vật, những người ở trạm nghiên cứu còn phải đối mặt với câu hỏi hóc búa: liệu kẻ đang đứng trước mặt thực sự là ai? Người đồng đội đáng tin cậy suốt bao năm nay, hay chỉ là một con quái vật không gian được ngụy trang vô cùng khéo léo? Có thể nói, đó chính là những điểm tạo nên sự hấp dẫn của The Thing bản gốc mà sau này phần tiếp theo ra mắt năm 2011 chưa thể tái hiện được. Ở mảng trò chơi điện tử, thương hiệu quái vật The Thing cũng có màn chuyển thể đầy ấn tượng với tựa game ra mắt năm 2002 do Computer Artworks thực hiện. Câu chuyện trong game diễn ra vào khoảng nửa ngày sau khi hai nhân vật còn sống sót trong phim là McReady và Giles hạ được The Thing. Vì thời tiết xấu nên dù nhận được tin tức về sự cố tại trạm nghiên cứu Bắc Cực, nhưng nhiều giờ sau, lực lượng quân đội của Mỹ mới có thể phái người tới nơi này để điều tra. Nhóm điều tra được chỉ huy bởi đại úy Blake. Khi đến trạm nghiên cứu, họ phát hiện nơi này chỉ còn là một mớ hỗn độn. Phần lớn các công trình đều bị phá hủy, khắp nơi là xác chết của con người và động vật với những mô lạ. Kết quả điều tra sơ bộ cho thấy Giles đã chết cóng, còn McReady thì mất tích. Blake chưa kịp báo về căn cứ thì bất ngờ nhận được cấp báo sở chỉ huy đã bị mất liên lạc. Những cứ điểm còn lại của quân đội Mỹ tại Bắc Cực cũng đang ở trong tình trạng bị tấn công. Trong tiếng la hét đứt quãng qua bộ đàm, viên chỉ huy nghe thấy âm thanh la hét đầy kinh sợ cùng thông tin về những con quái vật gớm ghiếc nào đó đang tấn công họ. Dĩ nhiên, nếu từng xem qua phiên bản gốc thì ai cũng có thể mường tượng được chuyện gì đang xảy ra trong tựa game phát hành năm 2002 rồi nhỉ. Nhưng hôm nay, chúng ta sẽ khám phá câu chuyện qua một góc nhìn khác khi đặt ra câu hỏi: nếu bạn chính là con quái vật không có hình thù cố định trong The Thing, thì chuyện gì sẽ xảy ra? Tất nhiên, đó cũng không phải là The Thing, mà là Carrion. Tựa game cho phép người chơi nhập vai con quái vật có khả năng hấp thu và đồng hóa mọi thứ bị nó nuốt chửng. Con quái vật này cũng không mạnh mẽ một cách quá đáng như The Thing, mà ban đầu khá nhỏ yếu. Chính bản thân người chơi sẽ viết nên cuộc hành trình của nó trong quá trình đổ sát toàn bộ trung tâm nghiên cứu sinh học bên dưới lòng đất. Chuyện gì đã xảy ra? Thứ trong Carrion được tìm thấy hay được tạo ra bởi chính con người?
Hãy cùng đến với video để biết thêm chi tiết. Lời tâm sự của một con quái vật có trí óc. Ở đâu đó, nằm giữa nơi trông giống sa mạc, nằm sâu thẳm dưới lòng đất, bên trong một cơ sở nghiên cứu, và tôi chính là một vật thí nghiệm ở đó. Thật đáng buồn khi tôi không còn nhớ chuyện gì đã xảy ra, hay kể cả tôi là thứ gì. Chỉ biết bản thân đã bị giam cầm trong chiếc bình chứa chật hẹp này đã rất lâu rồi. Tôi không muốn ngoan ngoãn nằm yên vị một chỗ chịu cảnh giày vò của mấy kẻ được gọi là bác sĩ ở đây thêm một phút giây nào nữa. Nên tôi đã phá vỡ chiếc bình và chui ra. Giờ là lúc tôi phải thoát ra khỏi khu nghiên cứu này. Nhưng trước đó tôi còn có việc phải làm. Tôi phải trả thù những kẻ đã giam cầm, quấy phá cơ thể tôi suốt thời gian qua. Bất kể ai đều không thể cản đường. Tôi tấn công họ bằng xúc tu và ăn thịt hết mọi người ở đó với hàm răng sắc như dao cạo của mình. Dẫu đáng sợ là vậy, nhưng cơ thể tôi cũng không phải bất khả xâm phạm. Bản thân tôi cũng là một sinh vật dễ bị tổn thương trước những vũ khí của con người như lửa hay súng đạn. Nhưng liệu họ có kịp tổn thương tôi trước khi tôi nhào đến để nuốt chửng họ vào cái miệng quá khổ của mình? Chỉ trong thời gian không ngắn cũng chẳng dài, từ một đống bầy nhầy màu đỏ nhỏ bé yếu ớt, tôi đã kịp tiến hóa và nhuộm đỏ các khu nghiên cứu bằng bản năng và sự thù hận của mình. Tôi không còn là đồ chơi của nhân loại nữa. Từ bây giờ, hãy gọi tôi là The Creature. Sở hữu sức mạnh không quá đặc biệt trong thế giới quái vật có thể dễ dàng tìm thấy trong các trò chơi mát kinh dị khác, chẳng hạn như khả năng tàng hình của Predator trong series phim Aliens, hấp thụ sinh vật sống trong Prototype. Nhưng khi kết hợp những kỹ năng riêng biệt với tạo hình cơ thể đồ sộ và có phần nhấp nháp gớm ghiếc, thì mọi thứ mới thực sự hoàn hảo. Để đạt được thể tiến hóa tối thượng, The Creature cần phải lần mò tìm kiếm khắp các ngóc ngách, băng qua những hành lang tăm tối. Lúc đó, nó sẽ có cơ hội tìm ra các bình chứa giống với thứ từng giam cầm nó. Trong các bình chứa này là các phần cơ thể, hay chính xác hơn là các đoạn mã ADN của The Creature. Một trong số đó vốn là mã ADN nguyên thủy của con quái vật đã bị tổ chức Relief Science phân tách ra để nghiên cứu và vô tình giúp nó nâng cấp trở nên mạnh mẽ hơn. Vì vốn dĩ các mã ADN thuộc về The Creature nên nó sẽ được tiến hóa khi được hấp thụ. Từ đó có thêm các khả năng mới giúp chống lại kẻ thù phía trước. Trong suốt thời điểm thu thập ADN, The Creature có thể tiến hóa dần dần theo 3 cấp độ khác nhau. Mỗi cấp độ sẽ tương ứng với một bộ kỹ năng cũng như phòng thủ đặc trưng riêng biệt. Cấp tiến hóa càng cao, cơ thể The Creature sẽ phát triển càng to. Đồng thời, khi đó, nó cũng dễ dính sát thương của kẻ thù hơn. Cấp 1. Ở cấp độ đầu tiên, The Creature sẽ trông khá bé nhỏ. Lượng máu cũng không nhiều, nhưng ở trạng thái này nó vô cùng nhanh nhẹn. Vì thế ban đầu, con quái vật chủ yếu hành động theo thiên hướng ẩn nấp và tấn công bất ngờ. Nó cũng thường tận dụng các xúc tu của mình để bắt giữ, đánh lạc hướng hay khống chế con mồi. Dù sở hữu hình thể tương đối nhỏ, nhưng ở cấp độ này, The Creature cũng đã sở hữu cho bản thân khả năng phòng thủ ưu việt bằng cách biến bản thân trở nên vô hình và tạo tiếng động lạ đánh lạc hướng các binh lính. Thậm chí, nó còn ung dung đi qua được các cảm biến laser. Tất nhiên, chỉ trong khoảng thời gian nhất định. Cấp 2. Khi tiến hóa đến dạng sống này, sinh lực The Creature đã dồi dào hơn so với cấp độ 1 nhiều lần. Điều này đồng nghĩa với việc cơ thể nó cũng sẽ phát triển vượt bậc so với lúc trước. Kỹ năng bắn xúc tu đã tiến hóa và được thay thế bằng một cú hút cực mạnh. Lực sát thương lớn đến mức có khả năng phá vỡ nhiều loại kết cấu công trình và chướng ngại vật khác nhau. Còn khả năng phòng thủ tàng hình dù khá ngầu nhưng có vẻ hơi hèn nên cũng được thay thế bằng trăm chiếc gai bao bọc xung quanh The Creature, giúp nó có khả năng đấm nhau tè bò khi kẻ địch tiến đến quá gần. Cấp 3. Cấp độ tiến hóa cuối cùng chứng kiến cơ thể của The Creature đạt kích thước của một con quái vật siêu to khổng lồ. Những chiếc sừng giờ đây đã có thể phóng ra ngoài, tạo thành những chiếc gai tua tủa đâm vào kẻ địch với sát thương cực cao, giống hệt như hàng trăm cây súng bắn đinh gắn trên cơ thể nó vậy. Song, những chiếc sừng còn có thể tạo thành một lớp bảo vệ vững chắc, tựa như kỹ năng ở cấp độ 2, có thể chặn mọi sát thương, bảo vệ The Creature trong khoảng thời gian nhất định. Nhưng rõ ràng không phải cái gì to cũng tốt. Bằng chứng cho việc đó là The Creature dễ dàng bị tổn thương hơn.
Nên nhằm đảm bảo sự cân bằng cho việc phối hợp các cấp độ tiến hóa, The Creature sẽ chỉ có thể dùng một bộ kỹ năng và phòng thủ ở một cấp độ tiến hóa nhất định. Ngoài những kỹ năng tấn công và phòng thủ đặc trưng ở mỗi cấp tiến hóa ra, The Creature còn có kha khá những kỹ năng gốc, hoàn toàn sử dụng được ở mọi cấp độ. Chẳng hạn như xúc tu có khả năng bắt giữ con mồi, cầm nắm đồ vật hoặc bật một số công tắc khi cần. Trong đoạn kết của Carry On, quân đội đã được chứng kiến kỹ năng Parasitism vô cùng bá đạo khi con quái vật có thể dễ dàng cải trang thành nhân loại. Dù biết nhưng họ không thể làm gì khác. Vì giờ đây, The Creature có thể mở khóa được cánh cửa mà chỉ có mã gen của con người mới có thể làm được. Nó vô cùng điềm tĩnh bước ra ngoài, với dáng vẻ đầy tự mãn vì đám nhân loại không có cách nào bắt được mình. Giờ đây, nó đã có đủ thời gian để bắt đầu kế hoạch của riêng mình, thôn tính đám nhân loại hèn kém còn sót lại trên trái đất, hay hòa nhập để trở thành một cư dân còn sót lại trên hành tinh xanh. Nhân loại tự tạo ra sự diệt vong của mình. Trong khu nghiên cứu phức hợp, The Creature đã tự mình giải thoát bằng cách đập tung chiếc bình chứa trong suốt và trốn ra thành công. Nó bắt đầu những bước di chuyển chập chững đầu tiên, bỡ ngỡ về môi trường xung quanh, do trước giờ The Creature vốn bị giam cầm trong lồng kính. Những mảng ký ức mơ hồ không rõ ràng, nên những gì nó thấy và cảm nhận được vốn chỉ là những cơn đau trong từng đợt thí nghiệm, bị mổ xẻ chia cắt cơ thể thành nhiều phần nhỏ. Những cuộc thí nghiệm tàn khốc cứ xảy ra hàng ngày và bên cạnh rất nhiều khuôn mặt hiếu kỳ, tò mò của những kẻ mặc đồ blue trắng. Ánh mắt của đám người kia khi nhìn nó chẳng khác gì những khán giả đang hào hứng xem những con thú mua vui trong rạp xiếc. Chịu đựng sự tra tấn hết ngày này sang ngày khác khiến cho từng tế bào của The Creature tràn ngập sự hận thù. Ngoài ra, việc bị giam cầm trong khoảng thời gian dài khiến con quái cực độ thèm khát máu và thịt tươi. Thù hận và thèm khát phối hợp cùng bản năng của một con thú săn mồi khiến nó dễ dàng tìm thấy rồi lao lên giết hại dã man những kẻ mặc áo blue trắng. Nó túm lấy họ bằng xúc tu, ngấu nghiến từng thớ thịt bằng hàm răng sắc như dao cạo. Hòa vào không khí bữa tiệc sát sinh là tiếng la hét khi cảm thấy khiếp đảm của đám nhân loại hèn kém đã lên đến tột đỉnh. Nó cảm giác rất hài lòng về bữa ăn vì đã thỏa mãn được cái bụng đói sau thời gian dài. Nhưng trả thù mới là khoái cảm lớn nhất mà The Creature đang tận hưởng. Thật vất vả mới có thể thoát ra ngoài, nhưng con quái vật chợt nhận ra mình chỉ mới thoát ra khỏi một nhà tù nhỏ nằm trong nhà tù lớn hơn nằm bên dưới lòng đất mà thôi. Thế là nó len lỏi qua những ống thông gió dưới tầng hầm ẩm ướt tối tăm của khu nghiên cứu. Chẳng có bản đồ, nó không hề biết mình đang đi đâu và chính xác phải làm gì. Chỉ biết phải tiếp tục di chuyển và ăn sạch sẽ mọi vật sống nó nhìn thấy trên đường. Càng ngấu nghiến nhiều bộ não của những kẻ mặc áo blue trắng, The Creature càng thông minh và có sự nhận biết nhiều hơn về thế giới con người, công thức vật lý hay cách vận hành mọi thứ trong khu nghiên cứu này. Tất nhiên, chẳng có gì suôn sẻ khi càng lúc những người mặc áo blue trắng càng ít, trong khi những kẻ với bộ đồ đàn ri màu cỏ úa được trang bị những cây gậy biết phun lửa xuất hiện ngày một nhiều hơn. Ban đầu nó không biết những kẻ đó là ai, nhưng về sau, khi đã ăn đủ não bộ của đám nghiên cứu, The Creature biết đó là quân đội được vũ trang kỹ lưỡng. Họ có cơ thể rất yếu ớt so với xúc tu và răng nanh của nó, nhưng bù lại bằng nhiều loại vũ khí hiện đại. Nếu nó chậm chạp, bất cẩn hay thiếu quyết đoán một chút, những vũ khí đó có thể lấy mạng nó bất cứ lúc nào. Nó cũng để ý trong lúc di chuyển dòng chữ Relief Science xuất hiện khá nhiều, nhưng không rõ đó có phải là tổ chức đã xây dựng đến khu nghiên cứu phức hợp này hay không. Dĩ nhiên là The Creature không biết, nhưng Mọt biết và xin giải thích rằng Relief Science trong Carry On chính là một công ty đa quốc gia hùng mạnh. Họ chuyên nghiên cứu về lĩnh vực vũ khí sinh hóa và một trong các hạng mục trọng điểm đang hợp tác với chính phủ Mỹ là tìm kiếm và bắt giữ sinh vật dị thường để nghiên cứu, cải tạo nhằm mục đích biến chúng thành vũ khí phục vụ chiến tranh. Hàm răng sắc bén, di chuyển cực nhanh, khả năng tự phục hồi, có thể sử dụng nhiều xúc tu để khống chế kẻ địch, nhưng quan trọng nhất là khả năng hấp thụ con mồi, sau đó đồng hóa ADN của chúng là ưu điểm khiến Relief Science đưa The Creature về khu nghiên cứu này để mổ xẻ nghiên cứu. Trong suốt quá trình tàn sát của The Creature, có thể thấy Relief Science đã đào bới cực sâu vào mã ADN của sinh vật này. Ban đầu, nó là một sinh vật cực kỳ mạnh mẽ, nhưng cũng cực kỳ khó khống chế để nghiên cứu. Các nhà khoa học đã tách nó ra nhiều phần cơ thể với những năng lực khác nhau để nghiên cứu riêng rẽ từng bộ phận.
Chỉ còn lại phần cơ thể nguyên sơ và bản năng nhất được đặt trong bình chứa bằng thủy tinh sâu bên dưới phòng nghiên cứu. Không phải họ không muốn cắt miếng thêm để tìm hiểu xem thực sự con quái vật này là thứ gì, nhưng bản năng cuồng bạo cùng khả năng nhận thức sơ khai của nó khiến cho quá trình nghiên cứu không thuận lợi, cho đến ngày nó vượt ngục thành công. Nuốt chửng các nhà nghiên cứu có thể giúp con quái vật trong Carrion thông minh hơn. Tuy nhiên, muốn trở nên bá đạo như ban đầu, nó phải thu thập lại các phần cơ thể cũ nằm rải rác trong khu nghiên cứu. Ngoài ra, trí óc thông minh còn giúp nó mở ra khả năng đạt được trạng thái tiến hóa mạnh nhất mà khi còn là một quái vật ngu ngơ nó chưa từng có cơ hội nghĩ đến. Vậy thì câu hỏi đặt ra là The Creature được tìm thấy hay chính con người đã tạo ra nó? Câu hỏi này đã sớm được phần nào giải đáp ở một vài đoạn hồi tưởng khi The Creature cố gắng truy cập vào hệ thống máy chủ của cơ sở nghiên cứu. Nhật ký nghiên cứu được lưu trữ cho thấy nó vốn là một cổ sinh vật ngoài không gian được gửi xuống trái đất với nhiệm vụ hòa nhập cũng như tìm hiểu hệ sinh thái của nơi này. Nó có nhiệm vụ dò đường để giống loài của mình tìm vùng đất tái định cư vì hành tinh mẹ sắp tiêu tùng. Nhưng vì lý do gì đó mà phi thuyền chứa The Creature bị sự cố nghiêm trọng khiến nó đâm thẳng xuống trái đất. Tình cờ, lúc này cũng là thời điểm xảy ra trận đại hồng thủy khoảng 2.000 năm trước công nguyên. Không còn cách nào khác, nó buộc phải ép cơ thể tiến vào trạng thái ngủ đông để sống sót qua tai nạn. Trong thời gian ngủ đông, The Creature không có bất kỳ ý thức nào cho đến một ngày, có 3 nhà khoa học thuộc Relief Science phát hiện ra một phần cơ thể của nó đang được cất giữ tại khu nghiên cứu bỏ hoang, đổ nát dưới lòng đất. Không rõ nó đã được ai hay tổ chức nào mang đến đây, chỉ biết rằng khi bị Relief Science phát hiện, con quái vật chỉ còn là một phần sinh khối màu đỏ không lớn lắm. Tất nhiên, sự tò mò nào cũng phải trả giá. 3 nhà khoa học nhanh chóng bị The Creature ăn hết sạch. Thậm chí, nó còn cải trang thành một trong số họ để đánh lừa lực lượng quân đội bảo vệ phía bên ngoài. Tuy nhiên, do chưa có đủ thời gian đồng hóa vật chủ, nên việc cải trang của nó nhanh chóng bị các thiết bị bay không người lái của Relief Science phát hiện. Bị áp chế bởi hỏa lực cực mạnh của quân đội, khiến nó buộc phải cởi bỏ lớp ngụy trang và bị tóm sống về nghiên cứu ngay sau đó. The Creature đã thành công trốn thoát khỏi khu nghiên cứu trong nhân dạng của con người. Trong tầm mắt rộng rãi của sinh vật này, có thể thấy xa xa là tòa tháp Space Needle, biểu tượng của thành phố Seattle, Washington. Tuy nhiên, khác với khung cảnh phố thị sầm uất trong những tấm bưu thiếp, Seattle giờ đây trông chẳng khác gì một hoang mạc với gió bão mịt mù, đất đai khô cằn cùng những đụn cát trải dài ngút ngàn. Hình ảnh này cho thấy đây không còn là thành phố Seattle phồn vinh xanh tươi mà chúng ta từng biết nữa. Có lẽ chiến tranh đã đẩy trái đất đến thời kỳ tận thế rồi chăng? Nhưng The Creature tỏ ra không quan tâm đến chuyện đó. Những bước đi chậm rãi trong nhân dạng con người khiến nó trở nên thần bí và khó hiểu. Trạng thái tiến hóa mạnh nhất của nó chính là vẫn giữ nguyên các năng lực siêu phàm của quái vật ngoài hành tinh, nhưng kết hợp với đó là một bộ não biết suy tư và phân tích của con người. Không còn những hành vi đầy bản năng như lúc trước, The Creature vẫn căm hận con người cực độ, nhưng nó sẽ không trắng trợn giết ai đó nếu cảm thấy hành vi này sẽ mang đến nguy hiểm bị bại lộ. Nhờ những phẩm chất đấy mà The Creature hoàn toàn có thể chọn trở thành một con người hoàn chỉnh. Nó có đủ thời gian và điều kiện để học tập và bắt đầu một cuộc sống âm thầm với con người, tận hưởng những thứ tốt đẹp còn sót lại của thời kỳ hậu tận thế, hoặc xem những nhà khoa học dưới kia chỉ là những con sâu giữa những chiếc lá xanh tươi đẹp khác, hoặc sẽ tận dụng những kiến thức nó đã tiếp thu được nhờ ăn những bộ não của rất nhiều nhà khoa học và tiếp tục công cuộc diệt trừ phần còn lại của nhân loại. Đó là thôn tính hành tinh xanh. Thể loại kinh dị nghịch đảo hay reverse horror là kiểu nội dung mà trong đó khán giả có thể nhập vai phản diện để trở thành những con quái vật hay một kẻ sát nhân giết người hàng loạt. Nhưng rõ ràng đây hoàn toàn không phải là xu hướng mới nổi lên gần đây. Sự thành công của Carrion đơn giản là bởi vì trò chơi đã làm quá tốt về nhiều mặt, khiến thể loại này nhận được nhiều sự chú ý hơn mà thôi. Vốn dĩ, thể loại này đã có từ rất lâu. Lần xuất hiện sớm nhất có lẽ là trên các máy game thùng vào cuối thập niên 80 đầu 90 với các tựa game như Rampage, Primal Rage hay King of Monsters. Tuy nhiên, dù cũ hay mới thì thể loại kinh dị nghịch đảo vẫn cứ âm thầm len lỏi cho game thủ những cơ hội trải nghiệm thú vị nhất. Mỗi khi nhắc đến, có thể mỗi chúng ta đều sẽ nhận ra hay có thể đã nghe qua đâu đấy, nhưng lại chẳng mấy may để ý vì đang mải mê chìm đắm vào nhân vật của mình. Điển hình như con game làm mất tình đoàn kết nhất trong giữa đám bạn thân.
Among Us. Bạn được chọn trở thành một kẻ phản bội trên tàu, mò mẫm trong bóng tối giết từng thành viên trong phi hành đoàn, hay Dead by Daylight, hệt như một bộ phim kinh dị mà ta có thể điều khiển được. Sắm vai vào kẻ đi săn hoặc bị săn. Thú thật đi, cảm giác trở thành một kẻ phản diện đôi lúc cũng rất tuyệt mà, đúng không? Nắm được tâm lý đó, Carry On đã được ra đời. Nhân vật chính không phải trong vai một chàng lính chiến tích lẫy lừng hay một chàng siêu điệp viên trải qua hàng trăm nhiệm vụ, mà là một con quái vật với hình thù to lớn, đầy gai góc cùng hàm răng sắc nhọn. Nhưng điều đó lại khiến nhiều người tỏ ra thích thú với tạo hình, cả những lúc điều khiển con quái cục súc đi càn quét mọi thứ trên đường. Trải nghiệm đó khó có được khi trong vai một nhân vật chính diện nào đó. Và khi có ai đó phá tan ranh giới của những quy tắc xã hội ấy, thì họ sẽ thành người vô cùng đặc biệt. Những nhân vật phản diện hoàn toàn không quan tâm xã hội nhìn họ thế nào. Họ hành động theo cách mình muốn mà không hề để tâm đến kỳ vọng của bất kỳ ai hoặc bị ràng buộc bởi giới hạn nào. Họ sẽ không nói những điều tốt đẹp chỉ để trở nên tốt đẹp. Họ sẽ thẳng thắn cho bạn biết họ nghĩ gì. Và đây cũng là một trong những ước vọng của người xem muốn được bộc lộ bản thân như vậy. Đấm vào mặt ai đó đang đi trên đường kiểu mình thích thì mình làm thôi, giống Travel trong GTA 5 ư? Hay đá bay vào cái xe, bay nhảy làm vỡ cửa kính trên các tòa nhà như Alex Mercer trong Prototype chăng? Những việc làm có vẻ tự do mặc kệ sự đời này chỉ có thể tìm trong các thể loại game nghịch đảo mà thôi. Và đấy là những phân tích, giả thuyết cũng như một số quan điểm riêng của mình về siêu phẩm game kinh dị ngược Carry On. Các bạn có đồng quan điểm với chúng mình không? Hay có giả thuyết nào đó thú vị hơn? Đừng ngại để lại góp ý ở phần bình luận nha. Nếu bạn thấy video ngày hôm nay thú vị thì hãy tặng Mọt một like, một share nha. Sẽ còn rất nhiều sản phẩm hay ho khác được lên sóng vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần. Mong tất cả các bạn sẽ luôn ủng hộ gia đình Mọt Game nha. Chào tạm biệt.